Chào mừng các bạn trở lại với kênh review hoạt hình 3D, cùng mình xem tiếp diễn biến tập tiếp theo của bộ Thế giới hoàn mỹ nhé. Ít nhất, đối với rất nhiều người, Tiên Điện có thể xưng tụng là nơi ở của chúa tể. Hoàng Vũ vẫn bình tĩnh như trước, lời nói thì nhẹ nhàng với nụ cười trên môi. Đã tiến vào trong đại hoang nên Thạch Hạo cũng không hề lui nữa và cũng chẳng hề chạy trốn, lúc này chỉ có một trận chiến cơ bản không thể nào tránh. Ta còn hy vọng rằng mình chính là truyền nhân duy nhất của cung điện chí tôn, sẽ có một ngày ta giết tới thượng giới, xới tung cái gọi là chúa tể Tiên Điện này. Thạch Hạo nói, được rồi, tới chiến đi nào, nếu mà còn chạy nữa thì ta sẽ quay lại thủ phủ Thạch Quốc rồi nuốt sạch trăm vạn nhân khẩu đấy. Hoàng Vũ nói, lão với một thân đạo bào cũ kỹ bay vù vù theo gió, sợi tóc xám tung bay, nụ cười chợt truyền lạnh với tư thế chắp tay, lão muốn giải quyết nhanh Thạch Hạo. Nạp mạng đi, Thạch Hạo hét lớn, nhất định phải chiến thắng lão bộc này, nếu không ba mẹ, người thân, còn toàn bộ Thạch Quốc sẽ gặp phải nguy hiểm. Ở trong tay của nó, thần kích chân quốc phát sáng từ màu đen chuyển thành màu vàng óng, lưỡi kích sáng như tuyết lưu truyền sát khí, đây là pháp khí chân thần với những gợn sóng thần năng vô cùng kịch liệt. Xoẹt, nó vung chiến kích lên, luồng ánh sáng đầy đáng sợ bổ ra, là pháp khí chân thần đang thức tỉnh với thần mang lóng lánh đầy mạnh mẽ, cứ như là giải ngân hà đang từ từ hạ xuống. Nhưng mà, lão bộc đang chắp tay sau lưng chợt vung ra một tay, nhẹ nhàng trà sát trong hư không, sát quang lập tức tấn công kia liền bị tiêu diệt. Bàn tay ấy rất khô ráp, lưu truyền hào quang màu vàng nhạt, giống như là một cái thớt lớn đánh tan toàn bộ lực công kích đầy mạnh mẽ của thần kích chân quốc. Tới đây nào, để ta nhìn xem thử chiến ý bất diệt kim thân, cùng với chí tôn cốt của ngươi mạnh tới mức nào. Hoàng Vũ thản nhiên nói. Thạch Hạo thở dài, ngay cả đòn sát thủ này mà đối phương cũng biết, đúng là khiến người khác chán nản, xem ra chiến ý bất diệt kim thân khó dùng để tập kích rồi. Trên người nó, chiến ý kim loại màu đen hiện lên rồi bao trùm ngoài thân thể nó, một lớp thần diễm màu đen nhảy múa, chiến ý bất diệt kim thân phát sáng hoàn toàn thức tỉnh. Có thể, nó nhất định phải đầm đìa máu tươi, bởi vì đại địch đối diện này gần như không thể chiến thắng được. Ánh mắt của Thạch Hạo hiện lên vẻ dứt khoát, cả người đều là ký hiệu, đây chính là sự tích lũy của bảo thuật, tinh khí thần của nó đang thiêu đốt, chuẩn bị phát ra tiềm năng mạnh mẽ nhất quyết tử chiến một trận. Thú vị, với độ tuổi này mà đã có thành tựu như vậy quả thật chẳng hề đơn giản, nhưng đáng tiếc mà, người trẻ hay kích động, nhất định sẽ sống không lâu. Hoàng Vũ chẳng chút hoang mang đi từ từ về trước. Giết, Thạch Hạo hét lên một tiếng, nó khống chế tinh khí toàn thân, huyết nhục của bản thân bắt đầu bốc cháy, pháp khí chân thần ngang trời, phát động một đòn kinh khủng nhất. Đại kích màu vàng cứ như sống lại, như là một con hung thú với thân thể vàng óng đầy khổng lồ, vảy lấp lánh, dáng vẻ dữ tợn ngửa đầu gào thét. Đại kích lao về trước, chém thẳng về mục tiêu, quả là hung thú, quả là một cây hung kích mà. Hoàng Vũ gật đầu, bóng người lướt sang ngang, né tránh chính diện mà pháp khí chân thần đang xông tới, lão nghiêng người né tránh rồi dùng ngón tay búng mạnh. Keng, lão bắn trúng mặt bên của lưỡi kích, ngón tay tựa như vũ kích cực mạnh, tiếng kim loại điếc tai vang lên, hàng loạt phù văn hiện ra, gần như khiến trời cao nát tan. Thạch Hạo cứ như bị sét đánh, lập tức lùi nhanh về sau, bàn tay vậy mà tràn đầy máu tươi, lòng bàn tay đã bị rách nát, đối phương có một bí thuật có thể thông qua đại kích để thương tổn tới cơ thể của nó. Nếu không phải bất diệt kim thân phát sáng ngăn cản 9/10 sức mạnh thì khả năng nó đã gặp nguy rồi. Thạch Hạo hoảng sợ, lão già nãy chẳng hề cùng một cấp độ với đám Dương Ly, Xuyên Sơn Giáp, Minh Thần, gì cả, cao hơn rất nhiều, tay không có thể tiếp pháp khí chân thần, mới vừa va chạm mà đã như vậy thì đánh làm sao được nữa chứ. Hả, bỗng dưng, nó phát hiện trên ngón tay của Hoàng Vũ có mang một chiếc nhẫn, vỡ này lóe lên ánh sáng lấp lánh, khiến cho cả bàn tay trở nên lộng lẫy với ánh sáng thần bí lưu truyền. Mượn sức mạnh của pháp khí, Thạch Hạo thở dài một hơi, nếu đối phương thật sự có thể dùng tay không tiếp pháp khí chân thần thì cơ bản không cách nào đánh tiếp nữa, thực lực chênh lệch quá lớn. Người già thì lá gan sẽ nhỏ, thân thể có thể chống lại pháp khí chân thần nhưng ta cũng chẳng làm như thế. Hoàng Vũ mỉm cười, những nếp nhăn giãn ra. Sau một khắc, sát khí như biển lão bắt đầu chuyển động, lão hóa thành một vệt sáng lao tới, tiến hành xuất toàn lực. Cuộc chiến sinh tử thật sự thì không cho phép nghỉ ngơi, sẽ không có lời nói dư thừa nào, một khi bắt đầu thì sẽ trời long đất lở, mà hiện tại chính là như thế. Thạch Hạo hét lớn, kiếm gãy lơ lửng bên người, từng cây cỏ xanh mơn mởn cắm rễ trong hư không, lúc này tất cả đều phát ra ánh sáng ngút trời, một cây cỏ chính là một cây kiếm thần cắt ngang trời cao. Xoẹt, toàn bộ kiếm khí đều xông ngược lên trên, vô cùng rực rỡ, có thể thấy được xung quanh Thạch Hạo là vô số kiếm khí, nó dường như trở thành một con chân hoàng niết bàn, toàn bộ lông vũ đều xòe ra, xinh đẹp và thần thánh. Hoàng Vũ đánh tới, vừa mới đặt chân vào nơi đây thì lập tức bị vô số kiếm khí nhấn chìm. Nhưng mà, ngoài dự đoán, tốc độ của lão bộc đến từ tiên điện này lại nhanh tới mức không thể tin nổi, cứ như là u linh không ngừng biến hóa vị trí, né tránh rất nhiều ánh kiếm rồi giết tới gần Thạch Hạo. Hoàn toàn chính xác, bản thể của lão ta chính là một con hung cầm sở hữu tốc độ cực hạn, cho nên mới có thể nhanh như thế. Diệt, lão bộc hét lớn một tiếng giơ tay đánh về trước, một móng vuốt màu vàng, vô cùng sắc bén hóa ra chụp về chân thân của Thạch Hạo hòng bắt giết nó. Nhanh vô cùng, cực kỳ tàn ác, sức chiến đấu của lão bộc vượt quá tưởng tượng. Kiếm chạm tinh thần, Thạch Hạo hét lớn, phát huy ra kiếm ý cao nhất mà mình hiểu được. Côn bằng đập cánh, toàn nghề phóng điện, kiếm cỏ đầy trời, tất cả hòa vào nhau cô động thành hình một cây cỏ, hiển hóa thành một phù văn, tất cả bùng phát thể hiện chỗ đáng sợ nhất của mình. Ồ, Hoàng Vũ kinh hãi,
móng vuốt màu vàng sắc bén chụp tới va chạm với kiếm, cả hai phát ra vô số phù quang, vô cùng chói mắt. Thạch Hạo phun ra một ngụm máu rồi lùi về phía sau, thân thể không từng rung bần bật, thực lực đôi bên chênh lệch quá lớn, mặc nó phát uy nhưng vẫn không thể bù đắp được. Hoàng Vũ như ma quỷ vọt tới, vẻ mặt nghiêm túc, quát lớn, nói, có phải ngươi từng chiếm được một quyền gia thú cho nên mới tu thành nửa bộ tên là kiếm ý? Mắc mớ gì tới ông? Thạch Hạo nói nhưng trong lòng hơi động. Ngươi đã mở ra lục đạo bí thiên. Hoàng Vũ quan sát kỹ nó. Năm đó, thật sự là Thạch Hạo đã đạt được một tấm gia thú, mấy lần mở ra tiểu thế giới ẩn chứa ở trong tấm gia thú đó nhưng mà không có thành công, chỉ thấy được hai chữ lục đạo hiện lên mà thôi. Lục đạo gì chứ, sao không nói tiếp vế sau đi? Thạch Hạo nói, tên là kiếm ý, nhưng mà ngươi chỉ đạt được nửa bản nên chắc còn chưa mở ra được thế giới trong tấm gia thú kia, không liên quan, hôm nay giết chết ngươi rồi tự ta tìm hiểu. Lão Bộc nói, thân hình của Hoàng Vũ lóe lên rồi vào tới sát bên cạnh, ầm một tiếng, lông thần màu vàng cả người xuất hiện, dường như cứ như là vạn mũi tên bắn tới vậy. Đại kích trong lòng bàn tay của Thạch Hạo xoay tròn hóa thành gió mạnh màu vàng ngăn cản lông thần màu vàng bắn tới kia, hơn nữa trong quá trình này còn tung lên trời cao, dùng pháp môn côn bằng tránh né. Nhưng mà, ông già này quá nhanh, cứ như là giải cầu vồng lao tới, đạp lên sóng năng lượng lao tới, mà mi tâm lại lóe sáng bay ra một tia xích hà, đây là đòn tấn công tinh thần. Thạch Hạo tránh né, hóa thành một con toan nghê, trong miệng phun ra phù quang để chống lại. Trong lúc nhất thời, cả trời đều là tia chớp sôi trào, giết chết thần niệm của lão già kia. Người trẻ tuổi, quyết định không suy nghĩ, nhất định phải trả giá thật lớn, ông lão lạnh lùng nói. Lão là một con hung cầm, bản thể hiện ra uy thế tuyệt luân, cương mãnh vô cùng. Sấm chớp cuồn cuộn quả thật rất mạnh mẽ, đủ khiến cho sinh linh cùng cấp hóa thành than đen. Cánh thần chém tới, kiếm khí tiến vào cơ thể, Thạch Hạo lúc này có cảm giác như bị cắt rời, cánh côn bằng dương ra bay thẳng lên trời cao mấy chục dặm, lúc này mới tránh được đòn kia. Bỗng dưng quay đầu lại thì nó phát hiện lão già kia đang theo sát ở phía sau, không hổ là một con hung cầm thái cổ, vượt xa sinh linh cùng cảnh giới. Trong con người của Thạch Hạo lóe lên hòa quang, nó nhanh chóng chuyển đổi lại thân thể, rồi lao nhanh xuống dưới đón lấy đòn đánh của lão già kia, lúc này chỉ có thể vận dụng trí tôn cốt mà thôi. Con mắt của Hoàng Vũ bắn ra ánh sáng lạnh lẽo, lão nhanh chóng xoay người, lúc cách nhau một đoạn thì lập tức sử dụng bảo thuật, há miệng hét lớn một tiếng, phù văn bay lượn đầy trời, toàn bộ xung kích về phía Thạch Hạo. Lão rất cẩn thận, kiêng kỵ duy nhất của lão chính là trí tôn cốt của Thạch Hạo, lão không muốn đối kháng một cách qua loa. Hả, không đúng, Hoàng Vũ nhíu hàng lông mày, cảm giác khí tức nguy hiểm đang tới gần. Lão quan sát thật kỹ thì phát hiện trong hư không hiện lên mấy khối phù cốt màu tím vừa nãy ẩn mình trong hư không, lúc xông tới thì không có chú ý nhưng giờ lại cảm nhận được. Kết tinh của thần linh cấp cao, cùng ngưng tụ với thần cốt, rồi luyện chế thành đại sát khí. Trái tim của lão đập thình thịch, lập tức né sang bên. Nhưng đã chậm, chính lúc Thạch Hạo chạy trốn đã bố trí ẩn trong hư không, lúc này hoàn toàn cho nổ tung. Nơi đây nổ tung, hư không vặn vẹo, toàn bộ bầu trời đều mơ hồ, Hoàng Vũ thân ở bên trong tự nhiên gánh lấy xung kích kinh khủng nhất. Thạch Hạo lấy ra viên trùng đồng nhìn thấu hư không, nhìn thấy đạo bào cả người của Hoàng Vũ bên trong cơn bão táp kia đều bị phá nát, thân thể đầy máu tươi thế nhưng vẫn không có chết. Như vậy, cũng không tính là trọng thương, chỉ là một vũ khí sát đạo, dùng một lần mà cho rằng có thể giết được ta, quá ngây thơ, ngay cả trọng thương còn không được. Lời nói của Hoàng Vũ đầy lạnh lẽo, Thạch Hạo hít vào ngụm khí lạnh, lập tức không hề dừng lại, dựa vào viên trung đồng này nhìn thấu năng lượng của vụ nổ kia, rồi từ bên ngoài vọt vào trong đón đánh Hoàng Vũ. Lúc này, bộ ngực của nó phát sáng, vận dụng trí tôn cốt, đây có lẽ là cơ hội duy nhất, nhờ rối loạn mà ra tay. Năng lượng vụ nổ lan tỏa hình thành nên một tràng vực vô cùng mạnh mẽ. Mắt Thạch Hạo như là đèn sáng, bộ ngực phát sáng, cốt văn hiện lên đi kèm là âm thanh kinh văn vang lên, nó vận dụng bảo thuật mạnh mẽ nhất của mình chặn đánh Hoàng Vũ. Trên người Hoàng Vũ đầy vết máu tươi, gương mặt vô cùng u ám, bả vai bắp đùi, khắp nơi be bét máu, nhưng trong vụ nổ kinh khủng đó mà vẫn có thể sống sót. Trên thực tế, thần hồn của lão rất vững chắc, thương thế này cũng không tính là quá nghiêm trọng, quả thật khiến người khác cảm thán, trong nhóm sinh linh đã nhen nhóm thần hỏa thì hẳn là nhân vật đáng sợ nhất. Lão lao ra khỏi vòng xoáy, với sát ý mạnh mẽ bay ra ngoài. Tràng vực khiến hư không vặn vẹo khiến cảm giác, nhận thức của con người bị mê muội. Hoàng Vũ tuy rằng có thần thức mạnh mẽ thế nhưng cũng khó lòng nhìn xuyên qua tràng vực được, chỉ là muốn nhanh chóng thoát khỏi nơi đây mà thôi. Hả, hơi lạ, Hoàng Vũ cảm giác được một mối nguy cơ, cả người lông tơ nổ lốp bốp, lão nhanh chóng lướt sang ngang biến mất tại chỗ. Thạch Hạo vào tới, trí tôn cốt phát sáng, một lớp ký hiệu thần thánh tiến vào trong cơ thể, nó quát lớn, nói, nạp mạng đi. Phía trước, sinh linh với tóc tai bù xù nhanh chóng lao tới, bên ngoài thân thể ánh sáng lưu truyền lộng lẫy, xung quanh lượn lờ vô số lông chim vàng, cứ như là thần giáng lâm vậy. Hả, Thạch Hạo kinh ngạc, nó cảm thấy có gì đó không đúng, nhưng mà trí tôn cốt đã phát sáng, phù văn đã ngưng tụ thành hình, đã vận dụng thì không thể nào thu hồi. Lần này va chạm với năng lượng cực lớn, đi kèm là sinh linh có lông thần kia phát ra đòn mạnh mẽ nhất va chạm với sức mạnh luân hồi, hai bên cứ như sóng lớn vô bờ, bùng phát ra năng lượng cực lớn. Cuối cùng, bóng người kia rút lui, bị sức mạnh luân hồi bắn trúng thì nhanh chóng mục nát, chiến y trên người biến thành tro bụi, mà bản thân cũng đang giải thể. Nhưng, đây không phải là Hoàng Vũ, người quả là đã nắm bắt được cơ hội,
lại có một viên thần nhãn, ngay cả tràng vực như vậy mà có thể nhìn thấu. Âm thanh của Hoàng Vũ lạnh như băng, Thạch Hạo biến sắc, Chí Tôn cốt phát uy, uy năng kinh khủng nhưng lại không thể bắn trúng Hoàng Vũ, chỉ là hủy diệt đi một con rối hình người mà thôi. Trong khi Hoàng Vũ nói chuyện thì Lặng Yên tiến tới gần, bắt đầu phản kích Thạch Hạo hòng giết chết cái tên kỳ tài của hạ giới này, giải quyết hậu hoạn. Lão dùng một con rối để đỡ một đòn Chí Tôn cốt, hiển nhiên đã sớm chuẩn bị rồi để ứng phó cục diện đột xuất này, hiện tại đã đạt được hiệu quả. Dù sao đi nữa, Thạch Hạo cũng chưa có tìm hiểu huyền bí thật sự của luân hồi, chỉ là mượn nhờ khối cốt này để sử dụng cho nên mới có thời gian hạn chế, lúc này không thể triển khai lại lần nữa. Bàn tay của Hoàng Vũ vỗ tới nặng cư như ngàn tấn, đủ để ép cho cả ngọn núi trở thành bụi phấn. Là một đòn tuyệt sát, hướng thẳng tới trước ngực của Thạch Hạo. Nó có thể né tránh bàn tay bằng xương bằng thịt đang đánh tới, thế nhưng những phù văn quấn quanh đó, khi chúng lên người nó thì cơ bản không tài nào tránh kịp, cuộc phản kích đã thành công. Có thể kết thúc rồi. Hoàng Vũ cười khẩy, đột nhiên, cốt văn nơi bộ ngực của Thạch Hạo lại phát sáng, kèm theo đó ánh sáng hừng hực tái hiện, sức mạnh kinh khủng vô cùng. Cái gì? Hoàng Vũ giật mình, lão đã tìm hiểu rất kỹ, Chí Tôn cốt không thể vận dụng liên tục được mà cần phải có thời gian để chuẩn bị, giờ sao lại như thế? Sóng sức mạnh chí cường truyền tới liền hóa dài một trường đang tiến tới của Hoàng Vũ kia, hàng loạt phù văn bị diệt vong, cả hai va chạm tạo nên ánh sáng vô tận rọi sáng cả bầu trời. Thì ra là như thế, ngươi còn có một tấm da thú chân thần nữa à? Hoàng Vũ kinh ngạc. Đó chính tấm da thú đã dung hợp với bộ ngực của Thạch Hạo, lúc này đã phát ra sức mạnh bản nguyên để hóa giải uy phong của một trường kia, khí tức mạnh mẽ và dồi dào. Đó chính là một trong hai tổ khí của Thạch thôn, sau khi mở ra phong ấn thì thần năng kinh người, so với pháp khí của Hoàng cung Thạch Quốc thì lợi hại hơn mấy phần. Giết, hai người đánh giết, khống chế các bảo thuật triển khai rất nhiều bí pháp, vô cùng kịch liệt. Thạch Hạo không chỉ kết hợp với chiến y bất diệt kim thân mà còn cả với một tấm da thú, sức phòng ngự cao vô cùng, trong thời gian ngắn đủ để đấu sức với Hoàng Vũ, cuộc chém giết vô cùng dữ dội. Lão Bộc với ánh mắt âm u, mới đây vừa bị vụ nổ kia làm tổn thương, thân thể chảy đầy máu, giờ lại quyết đấu như thế này mà không cách nào bắt được một tên nhóc con hậu bối. Thạch Hạo hét lớn giao thủ với lão già này, thần lực tiêu hao vô cùng lớn, hai bên bạo phát ánh sáng không ngừng. Đột nhiên, ông lão hiển hóa ra bản thể, tăng tốc vào tới bên cạnh, ánh sáng hoàng kim ngập trời va chạm với Thạch Hạo. Lần này vô cùng kinh khủng, đây chính là đại thần thông của tộc này, danh xứng với thực. Tiên hạc tung cánh, những luồng ánh sáng này khiến Thạch Hạo hoảng sợ nên mau chóng né tránh, mỗi một luồng ánh sáng lao tới đều khiến cho một vài ngọn núi vỡ tan rồi hóa thành tro tàn. Rốt cuộc, một cánh của Hoàng Vũ quẹt tới, đột phá chiến kích, phù văn của gia thú bị phong tỏa, chấn cho Thạch Hạo ho ra đầy máu, thực lực của đối phương nhỉnh hơn một xí. Nhưng mà, Thạch Hạo không tui mà chợt ra tay, xông thẳng về trước chủ động quyết chiến với Hoàng Vũ. Hoàng Vũ hừ lạnh, chỉ là một tên tôn giả mà dám chủ động tấn công, khiến lòng lão nổi lên cơn lửa giận. Hả, cái gì? Đột nhiên, cánh tay của Thạch Hạo bùng phát ra ánh sáng lộng lẫy, đồng thời tiếng gầm gừ xuất hiện, chấn động cả tâm hồn. Hoàng Vũ nhanh chóng rút lui, đồng thời vận chuyển phù văn mạnh mẽ nhất, lão vội vàng đón đỡ, một tên tôn giả nhỏ nhoi mà lại khiến lão cảm thấy nguy hiểm, bị bước tới một bước này. Hoàng Vũ lần nữa hóa thành hình người, bàn tay đã biến thành màu vàng óng, đạo tắc lưu truyền, một trường này va chạm với Thạch Hạo, hào quang vàng chói sôi trào. Kết quả, Thạch Hạo đảo lui, nhận phải chấn động cực lớn, mà Hoàng Vũ thì khẽ rên một tiếng, xương tay suýt nữa bị bẻ gãy, máu không ngừng chảy ra, việc này càng khiến lão càng tức giận hơn, không ngờ lại bị thương. Lại là pháp khí chân thần, thật ra ngươi có tới mấy món hả? Hoàng Vũ đáng sợ nói, nếu không phải chiếc nhẫn trên ngón cái của lão phát sáng thì đã ăn quả đắng rồi. Trên cánh tay phải của Thạch Hạo ẩn hiện một khối cốt dung hợp với cánh tay của nó, phóng ta thần lực bất hủ, quả nhiên đây là pháp khí chân thần. Năm đó, Thạch Lâm Hổ và Thạch Phi Giao từng sử dụng qua gia thú và khối cốt này, chỉ là thực lực của bọn họ không đủ, nên không cách nào mở ra phong ấn của tổ khí, không cách nào tái hiện lại thần uy thật sự. Nay, Thạch Hạo khác bọn họ, bản thân đủ mạnh cho nên mới có thể khống chế được. Hai tổ khí này rất đơn giản và cũng rất thực dụng, có thể dung hợp với huyết của bản thân rồi phát ra uy lực đáng sợ cực kỳ. Người trẻ tuổi, ngươi làm ta tức giận rồi đó, lần này ta xem ngươi chống đỡ được tới đâu. Hoàng Vũ lạnh lùng nói, nụ cười trên mặt chợt biến mất. Đại chiến lại bùng phát, Thạch Hạo tiêu hao vô số thần lực để khống chế mấy món thần khí, nhưng bản thân nó cũng phải phun máu tươi không ngừng, khó mà chống lại được, thật sự không thể kiên trì nổi nữa. Dù sao, bất kể là thần kích Trần Quốc hay là gia thu hoặc khối cốt này, cũng cần có một lượng tinh khí cực lớn để tầm bổ thì mới có thể phát ra thần uy được. À, cơ hội tới rồi. Bỗng nhiên, Thạch Hạo mừng rỡ trong lòng, sau khi trở thành tôn giả thì sức hồi phục của Chí Tôn cốt cực kinh người, chỉ với thời gian ngắn như vậy mà đã có thể vận dụng lại rồi. Đạo âm rung trời, bộ ngực nó phát sáng, một người tí hon màu vàng ngồi xếp bằng ở trên một khối cốt, bùng phát ra uy năng ngập trời. Hoàng Vũ cười khẩy, sau lưng xuất hiện một cặp cánh tiên hạc, màu vàng khiến tốc độ lão chợt tăng mạnh, quyết đoán rút lui, tránh né mũi nhọn, nói, ngươi cho rằng ta sẽ đứng yên cho ngươi đánh chắc. Thạch Hạo không nói lời nào, cánh côn bằng sau lưng hiện lên rồi cực tốc đuổi theo, nhưng mà Hoàng Vũ cũng không phải chạy một đường thẳng trong hư không, mà lão không ngừng biến hóa phương vị, quỷ thần khó lường khiến người khác khó có thể phán đoán phương vị,
lần tránh lui này kéo dài cho tới khi phù văn chí tôn của Thạch Hạo biến mất mới thôi. Người trẻ tuổi, người còn non lắm, ta đã nói rồi, đối địch với ta thì sống không lâu đâu. Hoàng Vũ thờ ơ nói. Đột nhiên, bộ ngực của Thạch Hạo hiện lên cốt văn dày đặc, sau đó cứ như là sóng thần ập tới đầy mãnh liệt, mà nơi đó lại có một người đang lao ra theo, chớp mắt đã vọt tới mười mấy dặm sát gần Hoàng Vũ. Cái gì? Hoàng Vũ kinh hãi, tốc độ của đối phương quá nhanh, hơn nữa lại có khí tức cực kỳ nguy hiểm. Đây chính là người tí hon màu vàng ngồi xếp bằng trên chí tôn cốt đã ly thể ra ngoài, lúc này đã phóng lớn giống y chang chân thân của Thạch Hạo, hắn muốn quyết chiến. Trước kia, khi quyết chiến với chủ thân Nguyệt Thiền thì Thạch Hạo từng sử dụng tới một đòn bắt lấy tiên tử. Hiện nay lại triển khai lần nữa, cần phải một đòn giết chết. Quả nhiên, người tí hon ngồi xếp bằng trên chí tôn cốt, sau khi lao ra thì mang theo phù văn vô tận, hiển hóa ra uy năng không gì sánh được khiến cho dù là thần cũng sợ hãi. Hơn nữa, tốc độ của hắn rất nhanh, coi thường khoảng cách không gian, giết thẳng về phía Hoàng Vũ. Mặc dù bản thể của lão bộc là một con hung cầm, chủng tộc trời sinh tính hiếu chiến đồng thời sở hữu tốc độ cực nhanh, lúc này không ngừng biến hóa phương vị, muốn tránh thoát nguy cơ này. Nhưng mà, lão cũng không thể nào tránh được phù văn chí tôn. Sau một khắc, Hoàng Vũ kêu to, thân thể của lão nhanh chóng lão hóa, tóc trắng như mây, da rẻ mềm nhão, cặp mắt lờ đờ vô cùng yếu ớt, thân thể muốn phân hủy, có những lớp da bóc ra. Tốc độ già nua này vô cùng nhanh làm người khác hoảng sợ, tính mạng của lão cứ như đang tăng tốc tới cuối đời, lúc này cũng có thể tắt thở cả. Thạch Hạo mà do phù văn chí tôn cốt hóa thành lúc này là một thần thể, ngoại trừ dùng phù văn trấn áp đối thủ thì bản thân còn xuất kích đầy uy lực, tay nắm đao ấn chém về Hoàng Vũ. Bụp, hắn coi thường không gian, đồng thời ngưng tụ phù văn chí tôn, lực công kích kinh người, một đao này suýt chút nữa đã bổ đôi Hoàng Vũ thành hai nửa, máu tươi bắn lên rất cao. Hoàng Vũ rống lớn, cây đao kia vụt sượt qua đầu lão rồi bổ thẳng lên bả vai, tiến sâu vào trong cơ thể, vết chém cực dài, máu tươi xối xả chảy, vô cùng khiếp sợ. Thạch Hạo do phù văn chí tôn cốt hóa thành đột nhiên đá ra một cước, đánh thẳng lên trên đầu lâu của Hoàng Vũ, hy vọng một đòn này có thể khiến lão mất mạng, diệt trừ mối họa lớn nhất này. Nhưng mà, khiến người khác giật mình chính là, Hoàng Vũ tuy già nua thế nhưng lần này vẫn không có mất mạng, đầu của lão chỉ chảy máu, cú va chạm phát ra âm thanh kim loại, xương sọ chẳng hề tổn hại gì. Có gì đó không đúng, bản thể Thạch Hạo thất kinh, vừa trọng thương bởi một đao kia thế nhưng giờ lại chịu nổi công kích này. Lão bộc này nhìn như gần đất xa trời thế nhưng tuổi thọ cũng không dứt hẳn, vẫn chưa đi tới phần cuối của sinh mệnh. Vì vậy, lão vẫn còn có một chút thần lực để vận dụng. Vừa nãy rơi vào thế bị động như thế là do thân thể hình người mà chí tôn cốt hóa thành, tới quá nhanh, quá đột một sao. Vù, bản thể Thạch Hạo vọt tới, tay cầm thần kích chân quốc vẽ ra một quỹ tích đáng sợ, lưỡi kích sáng bóng chói mắt chém về lão độc. Bụp, máu bắn tung tóe, Hoàng Vũ bị đánh bay. Cùng lúc đó, Thạch Hạo do phù văn chí tôn cốt hóa thành xuất thủ, một tay vung tới chấn cho Hoàng Vũ ho đầy máu, bay ngược ra sau đâm trúng lưỡi kích sáng bóng mà chân thân đang cầm trong tay kia. Keng, chuyện vừa xảy ra lại càng làm người khác ngạc nhiên hơn, lão bộc tay đỡ lấy, dùng ngón tay chạm vào lưỡi kích, âm thanh kim loại phát ra sau đó mượn lực xoay tròn vọt lên trời cao. Cánh tay cầm kích của Thạch Hạo tê dần, lực đạo của đối phương vô cùng kỳ lạ. Chuyện gì thế này? Khí thức của lão bộc càng mạnh hơn, rõ ràng chí tôn cốt đã áp chế được lão thế nhưng sao giờ lão lại càng mạnh hơn nữa, phù văn chí tôn vẫn còn hiệu lực mới đúng chứ? Vết thương trên người của Hoàng Vũ nhanh chóng khép lại, khí thế càng ngày càng mạnh mẽ, tuy dung mạo vẫn già nua như trước, da rẻ mềm nhão thế nhưng cả người lại càng nguy hiểm hơn. Hà ha, Hoàng Vũ cười khẩy, nói, ngươi cho rằng tuổi của ta rất lớn, tuổi thọ không còn nhiều ư? Bộ tộc Tiên Hạc ta có tuổi thọ rất dài, đồng thời khi hạ giới thì tiên điện từng tặng cho ta một viên thần đan để tăng cường sức sống. Rất cảm ơn, mượn phù văn chí tôn của ngươi, nên đã giúp cho ta hòa tan được dược lực cuối cùng của viên thần đan này, bây giờ đã hấp thụ toàn bộ rồi. Thạch Hạo cau mày, quyết đoán rút lui kéo giãn một khoảng cách an toàn. Trong lòng nó thở dài, nhóm cường giả này quả nhiên khó đối phó thật. Ông mượn tay ta để luyện hóa thần đan, về già thì gan ai cũng nhỏ cả, ta cũng không muốn mạo hiểm. Đó chính là dự tính xấu nhất thế nhưng lại xảy ra. Ánh mắt Hoàng Vũ trở nên sâu thẳm, Thạch Hạo im lặng, kỳ thật, nguyên nhân chủ yếu nhất chính là thực lực song phương chênh lệch quá lớn, lão bộc này hơn xa với sinh linh nhen nhóm thần hòa bình thường. Nếu như Thạch Hạo nhen nhóm thần hòa thì tuyệt đối có thể sử dụng chí tôn cốt để tiêu diệt tên địch này. Ngay lúc này, phù văn chí tôn tiêu tán, thân ảnh kia biến mất, Thạch Hạo xoay người rời đi. Tự nhiên Hoàng Vũ sẽ truy sát theo, chạy đâu cho thoát, hai tay của lão rung lên, đôi cánh hoàng kim xuất hiện, Tiên Hạc thật sự vẫy cánh, sắc bén hơn trước đây nhiều, vô số cánh chim màu vàng bay lượn xung quanh cặp cánh, ánh sáng sáng chói chiếu rọi. Lúc Thạch Hạo né tránh thì bên dưới rất nhiều ngọn núi gánh lấy hậu quả, phàm là bị kim quang quét trúng thì đều nát bấy, bụi mù tới tận trời cao. Lúc này, Hoàng Vũ đã khôi phục lại trạng thái đỉnh cao của mình, vết thương biến mất, cả người đều nhảy múa ánh hoàng kim. Người trẻ tuổi đúng là không biết trời cao đất rộng, người cũng nên xem thử pháp khí của lão hủ nè. Lão há miệng phu ra một cái búa nhỏ hoàng kim, lao nhanh nện về phía Thạch Hạo. Hả? Thạch Hạo thất kinh, đây không phải công kích bình thường, búa nhỏ phát ra âm thanh sấm sét, tia chớp lại đánh xuống, đây là cực tốc. Hoàng Vũ hét lớn, búa tia chớp phát sáng kèm theo là tiếng sấm nổ va chạm với pháp khí chân thần trong tay Thạch Hạo, cú va chạm khiến nó rung lên bần bật, miệng không ngừng ho ra máu.
Múa nhỏ màu vàng này chẳng đơn giản, biển rộng vô lượng, Thạch Hạo hét lớn, sau lưng nó chập trùng đại dương màu đen, một con côn ngư vẫy đuôi, dài cũng không biết bao nhiêu dặm với khí thái âm màu đen vô tận vọt tới, chống lại Hoàng Vũ. Đại dương màu đen phóng ra sức mạnh thái âm, vô cùng vô tận, khí tức u ám phả vào mặt, sức mạnh chí nhu đầy mãnh liệt chém về lão Bộc Tiên Điện phía trước. Âm thanh tia chớp vang lên điếc tai va chạm với đại dương màu đen kia, hai bên bùng phát ra ánh sáng chói mắt, nơi đây cứ như là tinh vực nổ tung vậy, ánh sáng vô bờ, Thạch Hạo bị hất bay ngay tại chỗ. Thực lực đôi bên chênh lệch quá lớn khó mà vượt qua được, Thạch Hạo có thể nguy hiểm tới tính mạng, nếu tiếp tục như thế thì chắc chắn sẽ chết. Còn không bó tay chịu trói. Lão Bộc cười khẩy, bàn tay lớn vung tới chộp về trước, đây chính là thần thông thế giới trong lòng bàn tay, bao phủ cả thiên địa, đâu đâu cũng có. Nếu như do một người cùng cảnh giới triển khai thì không nói, nhưng đây lại là do một lão quái vật xuất kích, cảnh giới quá cao, Thạch Hạo biến sắc, rất khó để thoát khỏi tiểu thế giới này, nhất định phải liều mạng, toàn lực ứng phó. Nó quát lớn một tiếng, sau lưng hiện lên cặp cánh côn bằng, một bên đen như mực một bên lại hừng hực kim quang, hai bên va chạm vào, hai khí âm dương bùng phát giao thoa với nhau đồng thời có vài tia khí hỗn độn tản ra. Hả? Hoàng Vũ kinh ngạc, thế giới trong lòng bàn tay của lão xuất hiện một khe hở, Thạch Hạo nhanh chóng thoát ra ngoài. Thần thông thật lợi hại, nếu như ta có thể tu hành thì sức chiến đấu chắc chắn sẽ tăng gấp bội. Lão Bộc cũng thuộc loài chim cho nên rất khao khát bảo thuật như thế này, hai mắt sáng rực. Hai người lại tiếp tục chiến đấu, hàng loạt dãy núi lùi về sau, chiến trường này chuyển sang chiến trường khác, vô cùng kịch liệt. Thạch Hạo không ngừng nhét hạt ma quỷ vào trong miệng, hạt đen bóng này ẩn chứa thần năng vô cùng mạnh, nếu không thì nó đã chống đỡ không nổi từ lâu rồi. Đây chính là trận chiến thê thảm nhất mà Thạch Hạo từng trải qua, cả người toàn thương tích, đều do lực của Hoàng Vũ truyền qua chiến kích chấn thương cơ thể. Với thể phách mạnh mẽ như nó thì dưới hạ giới này có mấy ai có thể làm thương tổn. Nay, nó gặp tình huống nguy hiểm nhất, lúc nào cũng có thể bỏ mình. Hoàng Vũ dùng tia chớp điện tới, đồng thời dựa vào một môn đại thần thông đánh cho Thạch Hạo lao thẳng xuống một ngôi thành lớn, rồi rớt lên trên một tế đàn, nó không chút biến sắc lập tức mở ra thông đạo rồi rời đi. Một lát sau, nó lao ra khỏi truyền tống trận giáng lâm ở Hòa Quốc. Hoàng Vũ cũng đuổi theo sau, hy vọng có thể đánh tàn phế Thạch Hạo, ép nó trốn về tổ đại, rồi tới đó xem rõ ngọn ngành. Không biết nó lớn lên ở một nơi nào đây. Hoàng Vũ thì thào, lão từng điều tra qua Thạch Hạo, khi còn bé thì mất tích, sau khi tái hiện lại trên thế gian thì chí tôn cốt phục hồi, kinh diễm vô cùng. Giết, con mắt của Thạch Hạo phát sáng, đã tới giờ, nó lại vận dụng chí tôn cốt bùng phát ra thần uy, người tí hon từ nơi ngực bay ra, vẫn như trước chẳng thèm đếm xỉa tới không gian, nhanh chóng lao về trước. Lần này, người tí hon bùng phát toàn diện, sau khi đuổi kịp Hoàng Vũ thì, đầu tiên là giải thể, tất cả phù văn chí tôn đều tác dụng lên trên người lão Bộc Tiên Điện này, muốn tuyệt sát lão. Hoàng Vũ gào thét, lão không thể nào nhanh hơn bóng người do phù văn hóa thành này, lần nữa bị đánh trúng. Chỉ là, lần này hoàn toàn khác trước, lão bắt đầu trẻ lại, đầu tiên là tóc bạc biến thành tóc đen, sau đó da rẻ lại trắng mịn, cuối cùng con mắt càng ngày càng sắc bén hơn. Cảm giác tuổi trẻ thật là sướng mà. Hoàng Vũ cảm thán, Thạch Hạo há hốc miệng, sau đó là nguyền rủa không thôi, chửi to là biến thái. Lão Bộc này cũng không có nhỏ đi mà hóa thành một người thanh niên, tinh lực dồi dào, các cơ bắp cuồn cuộn nổi lên khiến người khác phát điên, vô duyên vô cớ giúp lão khôi phục lại vẻ thanh xuân. Thạch Hạo chú ý tới, tuy Hoàng Vũ tuổi trẻ nhưng thần lực lại giảm bớt, không bằng trạng thái già nua trước kia của lão. Đây là cơ hội duy nhất, nó tấn công về trước, toàn lực ứng phó, bắt đầu chém giết. Đáng tiếc là nó đã tính sai, đạo hạnh của Hoàng Vũ lúc này tuy không bằng lúc già thế nhưng cũng chẳng hề kém, vẫn cao hơn nó một khoảng khó mà giết chết được. Việc này khiến người khác không biết phải làm sao, muốn biến lão thành ông già thì lão lại có tuổi thọ dồi dào, muốn biến lão nhỏ đi, lão vốn là người già giúp lão khôi phục lại sức sống. Thạch Hạo đau đầu, lần đầu tiên gặp phải kẻ địch như thế này, phù văn chí tôn tuy mạnh mẽ thế nhưng đối với một người mạnh mẽ hơn mình, nó cũng chỉ hữu tâm vô lực. Nếu như ta nhen nhóm thần hỏa, thần lực đủ nhiều thì một đòn có thể khiến lão già này mất mạng, nhưng đáng tiếc mà. Thạch Hạo không có biện pháp nào nữa. Pháp tắc hoàng kim, tiêu diệt. Hoàng Vũ khẽ quát, không muốn xảy ra bất trắc gì nên quyết đoán triển khai mấy loại thần thông mạnh mẽ nhất. Hoàng loạt cây cột màu vàng xuất hiện, đỉnh thiên lập địa, tỏa ra những đám mây, cứ như là cây cột chống trời, mỗi một cây đều to lớn vô cùng, bên trên chạm khắc rất nhiều phù văn. Thạch Hạo bị nhốt ở bên trong, gặp phải nguy cơ, nó hết xông bên trái rồi lại lao qua bên phải, ầm một tiếng, cả người bị kích tới rung bần bật. Phá, cuối cùng, nó cắn răng huyết tế mấy thanh pháp khí chân thần thì mới tạo ra một lỗ hổng để chạy ra ngoài, cả người giờ toàn là máu. Ngươi nhìn thấy không, đây mới là chênh lệch thực lực, cho dù ngươi phản kháng như thế nào thì cũng vô dụng, kết cục cuối cùng là bại vong mà thôi. Lời nói của lão Bộc đầy âm trầm, cái lão già này, Thạch Hạo vừa mới lên tiếng thì máu lập tức tuôn ra không thôi, nên lập tức ngậm chặt miệng rồi bỏ chạy về một phương. Hoàng Vũ kinh ngạc, nơi đây dung nham ảo ảo, tinh hoa thiên địa dồi dào đồng thời có thể thấy được những con cá đang bơi lội trong làn dung nham đỏ đậm này. Lão lập tức thay đổi sắc mặt, nói, đây chính là Hỏa Viêm Ngư, không phải, là Dương Ngư, biến chủng của Hỏa Viêm Ngư, được xưng là có thể dừng lại trong Thái Dương, ẩn chứa vật chất thần tính kinh người. Hiển nhiên, nơi đây chính là tổ đại của Hòa Quốc. Hiện tại, Hòa Quốc nội đấu không ngừng, vẫn không có bình định nên cũng không lo nổi tới nơi đây.
Thạch Hạo vốn nghĩ dẫn Hoàng Vũ tới đây nhưng khả năng sẽ rất khó, cuối cùng nó lại bị đánh văng lên trên tế đàn rồi trùng hợp sao lại được truyền tống tới khu vực này. Với cảnh giới hiện tại của nó rồi mặc vào chiến y bất diệt kim thân, thì có thể mở ra cổ điện dưới lòng đất kia, và có thể tiến vào Thánh Hoàng cung thượng cổ của Hỏa tộc. Thời gian không lâu, Hoàng Vũ xuất hiện rồi rượt theo, lão lộ vẻ căng thẳng, đuổi theo Thạch Hạo vượt qua biển dung nham rồi xông vào trong một cung điện lớn. Nơi cửa ngọn lửa hừng hực nhưng với sinh linh đã nhen nhóm thần hỏa mà nói thì chẳng là gì, Hoàng Vũ xông thẳng vào trong liếc mắt thì thấy hồ niết bàn. Thần trì, đáng tiếc là đã bị người khách dùng qua rồi. Lão vô cùng tiếc nuối, phát hiện trong thần trì có không ít huyết thanh, trong vẻ đỏ tươi là lấp lánh ánh vàng. Đây chính là thần dịch khi Chu Tước niết bàn lưu lại. Hoàng Vũ chấn động cả người, miệng há to, lão vô cùng khao khát muốn lấy toàn bộ thần dịch này mang đi. Thạch Hạo vừa lùi vừa chiến, rồi chạy trốn tới trước một vách tường, đẩy ra cửa đá và vọt vào trong. Hoàng Vũ mặt đầy âm u đuổi theo sau. Thạch Hạo kinh ngạc, lão già này quả nhiên rất to gan, lại dám theo vào đây. Nó không nghĩ tới sẽ thuận lợi như thế, lập tức trốn vào trong một diễn võ trường. Bức tường thần ma, có rất nhiều cửa vào, đấy là một trong số đó, bên trong có sân thi đấu, có thể quyết chiến. Thạch Hạo rất hy vọng Hoàng Vũ theo vào trong, mượn nơi đây để tuyệt sát. Hả, nơi này bị áp chế cảnh giới. Hoàng Vũ biến sắc, ở bên trên vách tường kia lao ra các loại sinh linh không ngừng gào thét nhào tới giết bọn họ. Thạch Hạo sớm đã ngăn chặn đường lui của lão, mặt chẳng hề chút cảm xúc nào, nó muốn tiến hành tuyệt sát. Những sinh linh này tự nhiên không thể tổn thương tới Hoàng Vũ được, sau đó một con chu yếm vô cùng khổng lồ lao tới giết về phía Thạch Hạo và Hoàng Vũ. Cảnh giới giữa ba người sao lại thế này? Hoàng Vũ sắc mặt đầy âm u, cảm thấy không tốt lắm, lão muốn giết xông ra bên ngoài. Nhưng mà, không cần nói tới Thạch Hạo, chính ngay con chu yếm kia cũng ngập tràn hung uy, vô cùng đáng sợ, móng vuốt cào tới khiến núi rung đất động. Thạch Hạo cứ như là chân long xuất thế, nó như hóa điên, điên cuồng ra tay, mỗi một kích đều kinh khủng tới cực điểm. Lúc này, Hoàng Vũ không thể nào phòng ngự được nữa, khi quyết đấu với Thạch Hạo thì thân thể không ngừng run rẩy, máu ho đầy miệng, lão gần như bị đập nát người. Giết! Thạch Hạo hét lớn một tiếng, né tránh công kích của Chu Yếm rồi vọt tới gần chiến đấu với Hoàng Vũ, cuối cùng kiếm gãy trong tay đâm thủng mi tâm của lão. Bụp, một tiếng, huyết dịch vụt lên rất cao. Hoàng Vũ gào thét, lão vô cùng tức giận, làm sao có thể chết trong tay một tên tiểu bối như thế này chứ? Lão gầm thét không thôi, dùng thần hỏa đốt cháy chính mình rồi nhanh chóng hóa thành tro tàn. Hả? Thạch Hạo nhíu mày, nó còn phải đại chiến với Chu Yếm, sau một phen tranh đấu kịch liệt thì cũng đã xử lý xong, nó muốn trước tiên rời khỏi đây trở lại mặt đất để điều tức, sau đó sẽ xuống dưới kiểm tra tỉ mỉ. Bởi vì, chiến đấu luân phiên đã khiến nó tiêu hao quá nhiều, suýt chút nữa thì như đèn dầu đã cạn, không muốn tốn thêm chút thần lực nào ở đây nữa, nơi này rất kỳ lạ, nói không chừng chiến đấu lại xảy ra lần nữa. Nó tới mặt đất, chỉ như trong nháy mắt thì lông tơ dựng thẳng, lập tức cực tốc xông ra ngoài, tránh khỏi đòn tất sát kia. Hoàng Vũ tái hiện, đứng ở nơi đó cười khẩy. Thạch Hạo biến sắc, vừa nãy nó cũng cảm thấy có gì đó là lạ, quả nhiên là có vấn đề, quá vội vàng và gấp rút, lúc ở trong cung điện dưới lòng đất kia nó không có tìm hiểu rõ ngọn nguồn. Đó chỉ là một linh thân của ta mà thôi. Hoàng Vũ thản nhiên nói, lão rất cẩn thận nên sẽ không dễ dàng hành động, chỉ là cảm thấy nơi này có cơ duyên lớn nên không muốn bỏ qua, vì thế mới để linh thân của mình đi tìm hiểu. Thạch Hạo thầm than, lão già này quả nhiên cáo già, cơ bản sẽ không mạo hiểm, đã xảy ra chuyện tương tự, ba bị thần từng dính bẫy và chết đi, bố cục này cơ bản vô dụng. Ngươi còn muốn trốn nữa à? Nếu còn thế ta sẽ trở về Thạch Quốc tìm tới đám chiến vương, Bằng Cửu, rồi đi Bất Lão Sơn thăm ba mẹ ngươi, sau đó lại về Thạch Quốc đại khai sát giới. Hoàng Vũ cười khẩy, Thạch Hạo im lặng thế nhưng con mắt càng thêm thâm thúy, nó bình tĩnh nhìn lão mà chẳng hề nói câu nào. Ngươi không cam lòng, muốn giết ta nhưng lại chẳng hề có sức, cảm giác rất uất ức. Hoàng Vũ nở nụ cười, nói, muốn sống sót thì ta cho ngươi một cơ hội, để ta phong ấn, cam nguyện làm trâu bò 100 năm cho ta. Không ngờ ta lại bị ép tới một bước này, rơi vào tuyệt cảnh. Thạch Hạo thầm than, không phục thì chết. Hoàng Vũ trầm mặt xuống nói, là ông chết. Bỗng nhiên Thạch Hạo ngẩng đầu, hạ quyết định, ánh mắt kiên nghị, lấy kiếm chỉ về phía lão. Cháu ngoan, cháu cảm thấy có thể giết được ta sao? Là đang nói lời vô ích ư? Hoàng Vũ nở nụ cười nhạt, trong tay cầm chiếc búa nhỏ màu vàng, tia chớp đan dệt xung quanh. Thạch Hạo thở dài rồi nhìn trời cao dõi mắt về phía chân trời, đó chính là hướng của Thạch thôn, trận chiến này làm sao có đường mà trở về, làm sao có thể nhìn lại người thân. Sau đó, nó lại nhìn hư không, muốn xuyên thấu thiên địa nhìn về ba mẹ ở Bất Lão Sơn, nó muốn nói với họ vài câu. Nó lặng im hẳn, có chút mất mát, còn quá nhiều chuyện chưa làm xong, tâm tình phức tạp, giờ lại bị ép tới mức này, trận chiến này qua đi trên thế gian còn có Tiểu Thạch. Ngươi còn nhỏ như vậy, thiên tư phi phàm, chết thật đáng tiếc, thật sự ta có thể để ngươi sống, chỉ cần về dưới trướng của ta 100 năm thôi. Khóe miệng của Hoàng Vũ hơi nhích, nói như thế. Hôm nay, ông không chết thì ta vong. Âm thanh của Thạch Hạo đầy cứng rắn, ánh mắt bùng cháy. U mê không tỉnh mà, đáng thương, ngươi đã muốn chết thì ta sẽ giúp ngươi vậy. Hoàng Vũ chê nhạo với nụ cười châm biếm trên môi. Sau một khắc, lão vọt tới cùng với hàng loạt thủ đoạn, tuy rằng vẻ mặt bình tĩnh thế nhưng lão lại rất cẩn thận, sợ Thạch Hạo có thủ đoạn đặc biệt nào đó. Lão là người rất cẩn thận, tuy tu vi cao, thực lực mạnh nhưng khi đối mặt với nhân vật tiểu bối như Thạch Hạo thì không có bất kỳ thả lỏng cùng bất cần nào.
Vô số tia điện đan xen, bên trên dãy núi đều bị bao phủ, búa lớn hoàng kim nện tới. Răng rắc, chỉ trong nháy mắt bên dưới cũng không biết có bao nhiêu ngọn núi nổ tung, đá bụi bắn tung tóe, từng ngọn núi không ngừng sụp đổ rồi hóa thành tro bụi. Vô số tia chớp đan dệt, nơi đây trở nên mênh mông rộng lớn, tiếng vang chấn động cả Hòa Quốc, tình cảnh vô cùng kinh người. Đây cũng không phải là tất cả, Hoàng Vũ vận dụng các loại thần thông, bản thân hóa ra bản thể, tiên hạc màu vàng đập cánh, đầy trời đều là lông vàng hóa thành thần tiễn, tất cả đều bắn phá về thân thể Thạch Hạo. Cùng lúc đó, trong thiên địa từng cột trụ hoàng kim không ngừng lao vút lên tận trời cao, đây là sự thể hiện của pháp tắc hoàng kim, mỗi một cây cột đều hừng hực thần hỏa, phù văn dày đặc. Thạch Hạo hét lớn, tất cả vũ khí chân thần đều lấy ra chống lại lão, nơi đây trở nên sôi trào. Hai người quyết chiến kịch liệt tới thiên địa thất sắc, dị tượng kinh người, cách mấy trăm dặm cũng có thể thấy vùng trời nơi đây đang rực cháy, khiến cả trời trăng cũng bị ép hạ xuống. Bụp, một móng vuốt màu vàng chộp tới khiến cả hư không vặn vẹo, gáy của Thạch Hạo suýt chút nữa đã bị xé lìa, vết thương lưu lại trông rất kinh khủng, máu tươi đầm đìa. Chiến y bất diệt kim thân chỉ bao trùm tới gần bộ mặt, một ít chỗ còn lại bị thiếu sót, một chỗ nhỏ như vậy cũng đã bị Hoàng Vũ nắm bắt, suýt chút nữa đã giết chết Tiểu Thạch. Thạch Hạo trợn tròn mắt, khống chế pháp kiếm va chạm với móng vuốt vàng của lão, tiếng vang như sấm. Phương xa, rất nhiều cường giả đã bị kinh động nên vọt tới gần đó, khi nhìn thấy gợn sóng thần năng đầy đáng sợ cùng với bầu trời rực cháy kia, thì tất cả đều kinh ngạc tới ngây người, không ai không sợ hãi. Thạch Hạo tới Hòa Quốc ta, đang đại chiến với vị thần cuối cùng, hy vọng hắn có thể chiến thắng. Tình hình không ổn lắm, hắn rơi vào thế bị động, nguy rồi. Mọi người biến sắc, tên lão thần này quá mạnh mẽ, sau khi nhen nhóm thần hỏa thì toàn thân óng ánh, chỉ một lần phất tay là toàn bộ trời đất đều cộng hưởng với lão, thủ đoạn này thì làm sao có thể chống đỡ chứ? Hoàng Vũ vung cánh va chạm vào Thạch Hạo chấn cho nó miệng mũi đều ứa máu, hai lỗ tai cùng con mắt cũng như vậy, còn có chất lỏng màu đỏ trào ra ngoài. Tình huống vô cùng nguy cấp, Thạch Hạo dùng hết khả năng thế nhưng vẫn không cách nào chống lại được. Nạp mạng đi, Hoàng Vũ quát lên, trong tay của lão không ngờ lại xuất hiện một thanh pháp khí. Hoàng kim phiến, thanh pháp khí này được biện thành từ lông chim, quạt mạnh một cái thì lốc xoáy xuất hiện. Cơn lốc này rất đáng sợ, nó có màu vàng óng, mấy chục ngọn núi bên dưới vừa bị thổi qua thì liền hóa thành tro bụi, phàm thứ gì tiếp xúc qua thì đều thành tro tàn. Việc này khiến người khác tê cả da đầu, Thạch Hạo cứ như bị sét đánh, tuy rằng có pháp khí chân thần bảo vệ thế nhưng vẫn bay ngược ra sau, thân thể run rẩy, máu phun phè phè, hơn nữa lần này nó bị cơn lốc quét trúng, nên cũng không biết bay ngược ra sau bao nhiêu dặm nữa. Hả, vẫn muốn trốn, chôn thây ở đây đi cho rồi. Hoàng Vũ kêu lên, ánh mắt lạnh lẽo, sát khí ngút trời, lúc này không còn che giấu gì nữa. Thạch Hạo quả thật đang lẩn trốn, nó muốn tới càng gần Thạch Quốc thì càng tốt, thậm chí còn muốn nhìn thấy Thạch Thôn, nơi đó ẩn chứa hồi ức quá tuyệt vời, khiến mỗi khi nhớ tới nó đều ấm áp cả người. Chỉ là, nó biết không thể nào tới gần được, một khi để Hoàng Vũ phát hiện ra Thạch Thôn thì lúc đó nguy to rồi. Mặc dù có đại trận của Liễu Thần bảo vệ thế nhưng nếu Hoàng Vũ đã biết rõ về nơi đó thì nhất định sẽ cẩn thận và vây giết ở bên ngoài. Con hung cầm này tâm tư rất kín đáo, cẩn thận từng chút một, rất khó đối phó. Người muốn chết ở Thạch Quốc hả? Hoàng Vũ cười khẩy nhìn ra một vài tâm tư của Thạch Hạo, thấy nó phun ra một ngụm máu rồi bay đi lẩn trốn, muốn tiến vào cảnh nội Thạch Quốc. Thạch Hạo không để ý tới lời nói của lão, máu thì không ngừng chảy, thương thế thì càng nghiêm trọng hơn. Rốt cuộc cũng tìm được một tòa thành lớn, nó bước lên tế đàn, mở ra thông đạo, biến mất từ Hòa Quốc. Cuộc chiến của Tiểu Thạch lan tới hai quốc, tới lúc quan trọng thì ai có thể giúp hắn một tay đây? Tin tức này phát sinh từ Hòa Quốc, lập tức cứ như là sóng lớn lan tràn. Thạch Hạo xuất hiện ở cảnh nội Thạch Quốc, dọc đường đi máu chảy đầm đìa, vừa chiến vừa lui. Hoàng Vũ cười khẩy, lão đúng là muốn Thạch Hạo lẩn trốn, tới khi nào sức tận lực kiệt thì như vậy sẽ giúp lão giảm bớt công sức hơn. Lão trời sinh có tính đa nghi, sợ Thạch Hạo có thủ đoạn đặc biệt nào đó. Tam Sinh Sơn, ta tới nơi này. Thạch Hạo khẽ nói, thân thể của nó bị nhuộm đỏ bởi máu, nó tới dãy núi này vì nơi đây đã từng tu hành một quãng thời gian. Nó nhìn về phương Thạch Thôn, yên lặng tới xuất thần. Sau đó lẩm bẩm, nói, ba, mẹ, không biết còn có thể gặp lại hai người nữa hay không. Sau đó, nó nhìn về trời cao, nói, ta còn chưa đụng tới thượng giới, còn chưa quyết đấu với đám sơ đại thiên kiêu kia, thật sự là không cam mà. Vào lúc này, Hoàng Vũ cũng truy tới gần, cười lạnh nói, ngươi có thể đi rồi. Ngươi bước lên con đường này trước đi, Thạch Hạo nói, giọng điệu đầy lạnh lẽo. Đồng thời vào lúc này, trên người của nó dâng lên vô số ánh lửa, cứ như muốn đốt cháy cả bầu trời, lấp lánh chói mắt tới trăng sao cũng phải lu mờ. Một luồng năng lượng hình gợn sóng đầy mạnh mẽ và thần bí khuếch tán, bao phủ tám hướng. Thạch Hạo tấn công về phía Hoàng Vũ, ở xung quanh nó là 10 tòa động thiên đang thiêu đốt, gợn sóng yêu dị tản ra, khí thế kinh khủng ngập trời. Tế sống, trong miệng nó thét lên một tiếng cứ như là sấm nổ vang rền. Không có bất kỳ biện pháp nào, trong quá trình lưu vong này nó không ngừng vật lộn với sinh mệnh, chính là gom góp để lúc này bùng phát. Tế sống, năm đó khi Thạch Hạo mở ra thập đại động thiên, nó từng đặt chân qua, lúc đó Liễu Thần cũng phải thay đổi sắc mặt, nói rằng việc này sẽ khiến đất trời oán giận. Chỉ là, muốn tế sống một vị thần thì dễ lắm sao, đặc biệt còn là lão thần mạnh mẽ như Hoàng Vũ thì càng khó đối phó hơn. Dùng bản thân làm mồi dẫn, để tế sống hòng giết chết đối phương. Thạch Hạo nhằm về phía lão Bộc Tiên Điện kia,
sau lưng thì cánh côn bằng vỗ mạnh phát huy tốc độ tới cực hạn mà trước nay chưa hề đạt tới. Ngươi, Hoàng Vũ hoảng sợ, thập đại động thiên thiêu đốt cứ như có thể đốt cháy tất cả, khiến cho động thiên của lão cũng cộng hưởng theo, đây là muốn đồng thời hiến tế, lão đương nhiên phải rút lui. Thập đại động thiên vây thành một vòng, sau khi hiến tế thì đã hóa thành một khu lao tù, khiến lão rất khó thoát khốn, cứ như đang rơi vào đầm lầy vậy. Lão là như thế, nếu như là người khác thì sớm đã bị giam cầm, khó có thể nhúc nhích rồi. Hoàng Vũ thét dài, sợi tóc trắng xám rối bời, lão ra sức giãy giụa, lão cũng không muốn bị người khác tế sống. Thập đại động thiên nối liền và bốc cháy hừng hực, sau khi được chiến y bất diệt kim thân gia trì thêm, thì sức mạnh của tế sống kinh khủng tới cực hạn, tuyệt đối có thể đốt cháy động thiên của thần đã nhen nhóm thần hỏa. Trấn áp cho ta, Hoàng Vũ hét lớn đầy giận dữ, bởi vì lúc này một vài động thiên của lão đã bị ép hiển hóa ra ngoài, sắp bị tế sống, bị bốc cháy theo. Ở xung quanh, hoàng kim phiến, còn có chiếc nhẫn trên ngón tay của lão cũng hiện lên, tất cả đồng loạt phát sáng để trấn áp Thạch Hạo. Lên, Thạch Hạo hét lớn, kiếm gãy, gia thú hay pháp khí chân thần đều hiện lên đối kháng lại với những binh khí kia, nó dù tế sống bản thân mình thì cũng phải kéo Hoàng Vũ theo cho bằng được. Làm như thế, chắc chắn cửa tử nhất sinh, rất khó sống sót. Sinh cơ chỉ có một đường như vậy, tới thời khắc sống còn thì cũng chưa chắc đã nắm bắt được, dù sao muốn đối phó với một vị thần, không tế sống bản thân mình thì làm sao hiến tế đối phương. Hoàng Vũ lo lắng, miệng không ngừng lẩm nhẩm ngâm một đoạn thần chú, sau đó quát lớn. Tiên điện giáng lâm, một bóng mờ mơ hồ lao ra từ trong cơ thể của lão với luồng khí tức hào hùng trấn áp về phía Thạch Hạo, khiến cho thân thể của nó sắp sửa rạn nứt tới nơi, ngọn lửa toàn thân gần như bị dập tắt. Sự đáng sợ của uy năng này vô cùng kinh khủng. Đây là gì? Thạch Hạo khiếp sợ, bóng mờ kia dần ngưng tụ lại, đó là một tòa tiên điện bằng đồng, khổng lồ vô biên, nguy nga hùng vĩ với uy thế đầy đáng sợ, tựa như sức mạnh tiên đạo đang buông xuống vậy. Đây chính là một bóng mờ của tiên điện ta, là một vị đại nhân đã truyền vào trong cơ thể của ta, không nghĩ rằng lại có đất dụng võ, phát huy ra tác dụng. Hoàng Vũ với sắc mặt trắng bệch mở miệng nói. Thạch Hạo kinh hãi, đây chính là tiên điện, không ngờ ở thượng giới cũng có thực thể, cũng không chỉ là cái tên của một tổ chức. Nó được đúc từ đồng, mặc dù chỉ là bóng mờ mờ ảo thế nhưng lại khiến người khác cảm nhận được một luồng áo nghĩa to lớn vô biên. Đồng thời, ở xung quanh có rất nhiều bóng mờ, tất cả đều là cung điện bằng đồng nối liền cùng với nhau, chỉ có điều không có to lớn, không có rõ ràng như tòa cung điện này. Bụp, Thạch Hạo không chỉ miệng phun đầy máu, mà da thịt cả người đều bị tàn phá, thất khiếu chảy máu, toàn thân muốn nứt toát ra. Vốn là cửu tử nhất sinh, còn có một tia hy vọng, bây giờ xem ra, tia hy vọng cuối cùng này cũng đã bị bóp chết rồi. Thạch Hạo nói, người cứ an tâm lên đường, chết dưới bóng mờ tiên điện ta thì không tính là oan uổng, đây là chí bảo tiên đạo. Hoàng Vũ cười gằn, lão từ từ bình tĩnh lại, chỉ là một bóng mờ mà nghĩ có thể trấn áp được ta, hạ thấp ta quá. Ta nếu như có thể sống sót, sẽ có một ngày, chắc chắn sẽ tới thượng giới đâm thùng tiên điện bằng đồng này. Thạch Hạo nói, Hoàng Vũ với nụ cười khinh bỉ nơi miệng, nói, bằng ngươi, non lắm. Mà ngươi mãi mãi sẽ không có cơ hội này, một đời của ngươi kết thúc ở nơi này. Vậy thì thập tử vô sinh vậy. Thạch Hạo nói tới chỗ này thì cất cao giọng chấn động cả bầu trời, quát lớn. Thế nhưng, phải kéo theo ông, ngươi đang nằm mơ. Hoàng Vũ giật mình trong lòng, lão vẫn không ngừng đề phòng, từ từ rút lui. Chí tôn cốt, mở cho ta. Thạch Hạo hét lớn, thời khắc này, toàn thân nó phát sáng, đặc biệt là nơi ngực nó bị nổ tung, ánh sáng vô tận phủ kín nơi này. Trong chớp mắt của sự hủy diệt này, thần sắc của Thạch Hạo bình tĩnh, nhẹ nhàng nói, Thạch Thôn, ta rất muốn quay lại, muốn gặp các người nhưng không làm được rồi. Còn có ba mẹ, vừa mới cùng hai người gặp lại, gia đình đoàn viên, kết quả lại chia liệt, ta rất không muốn. Máu văng tung tóe, vô cùng lấp lánh, cứ như là từng viên kim cương máu long lanh rực rỡ, chỉ là có chút thê lương. Bộ ngực của Thạch Hạo nổ tung, nó với nụ cười tươi, ánh mắt bình tĩnh thế nhưng cũng có thương cảm. Cứ kết thúc như vậy sao? Thạch Thôn tạm biệt, ba mẹ tạm biệt, khẽ nói. Máu đỏ tươi nhằm về bốn phương tám hướng, mà xương ngực của nó cũng gãy nát, sau khi nổ tung ra ngoài thì bùng phát ra một luồng khí thế cứ như là trời sụp đầy đáng sợ. Phù văn vô số lao lên cứ như là những ánh sáng hình mũi tên, không gì không xuyên thủng, bóng mờ của tiên điện bằng đồng kia bị xuyên thủng rồi từ từ mờ nhạt đi. Không, Hoáng Vũ kêu lên đầy sợ hãi, sắc mặt tái nhợt như tuyết, lần đầu tiên lão sợ hãi như thế này, cảm giác cứ như ngày tận thế, ngay cả tâm cũng run rẩy. Lão liều mạng khống chế pháp lực, tinh khí thần cả thân thiêu đốt hóa thành sức mạnh bản nguyên nhất gia trì lên trên tiên điện bằng đồng kia, khao khát nó lần nữa ngưng tụ hiển hóa ra. Đây chính là tấm phù cứu mạng duy nhất của lão, nếu như tiên điện bị phá thì lão chắc chắn sẽ phải chết, tất cả sẽ bị xuyên thủng, vĩnh viễn chết ở hạ giới này. Tiên điện giáng lâm, Hoàng Vũ gào thét, sau khi được vô tận sức mạnh bản nguyên của lão rót vào thì tòa cung điện kia quả nhiên rõ ràng hơn chút ít, lần nữa phát huy hiển lộ ra trong hư không. Thạch Hạo bình tĩnh, bộ ngực của nó đang vang lên, các khối xương cốt khác sớm đã gãy nát, chỉ có mỗi chí tôn cốt mới nổ tung một miếng nhỏ, nó quá cứng rắn mà. Một khối cốt cứng như vậy, sớm đã thành hình, ngoại lực khó có thể hủy diệt, chỉ có nó một lòng muốn phá, thì mới có thể khiến cho thứ này giải thể, rốt cuộc nổ tung trong người nó. Thân thể Thạch Hạo run bần bật, thần hồn cũng bị lay động, chí tôn cốt hoàn toàn nổ tung lao ra bên ngoài. Luồng năng lượng này vô cùng dồi dào khiến thiên địa thất sắc, nhật nguyệt ảm đạm, áp chế tất cả,
người tí hon mê man ngồi xếp bằng trên trí tôn cốt đã vỡ vụn kia quay đầu liếc nhìn Thạch Hạo, sau đó nhằm về phía trước. Đó chính là đạo của Thạch Hạo, là pháp tắc trời sinh trong cơ thể của nó, hiện tại bắt đầu nổ tung, trở thành ánh sáng hủy diệt có thể chém vạn vật. Giang giác, tiên điện bằng đồng bị xuyên thủng một cách nhanh chóng, rồi bắt đầu giải thể trong hư không, tiếng rung động không ngừng phát ra, nó cấp tốc mờ nhạt rồi biến mất không thấy tăm hơi đâu cả. Hoàng Vũ kêu to, trên mặt tràn đầy vẻ sợ hãi, ai không sợ chết chứ, có thể bình tĩnh đối mặt. Rất nhiều người sợ hãi và không muốn thế này. Lão bộc của tiên điện với hùng tâm tráng trí hạ giới, vốn cho rằng sẽ có thành tựu cực lớn, nhất thống tám vực, tìm ra tọa hóa trong truyền thuyết kia, sau đó là quật khởi. Lão vượt giới tới đây, không chỉ vì tiên điện mà còn vì cả bản thân lão, muốn đột phá ràng buộc của nhân sinh thật sự, bước ra một con đường thuộc về mình. Chỉ là, thời khắc này, tất cả hoài bão của lão có vẻ như thành công cốc, trong chớp mắt chí tôn cốt kia nổ tung thì giấc mộng bị đánh thức, con đường của lão đã tới phần cuối. Ta không cam lòng mà. Lão tức giận, sợ hãi, bàng hoàng, bi phẫn, bất lực, nhưng đều vô dụng, không có bất kỳ biện pháp nào chống lại. Xẹt, một khối chí tôn cốt bay tới xuyên thủng bộ ngực của lão, dòng máu tươi tung tóe, nơi lỗ máu nổ tung, cơ thể lão nhanh chóng giải thể, năng lượng dồi dào ấy bao phủ tới khiến lão gần như nổ tung. Trong giây phút cuối cùng này, trong cơn hoảng hốt thì Hoàng Vũ thấy được một thiếu niên với thân hình bị nứt thành 4 miếng, nhưng trên gương mặt lại nở nụ cười hiền hòa, khóe miệng dính đầy màu nhìn chằm chằm vào mình. Hoàng Vũ hối hận, chính lão đã ép thiếu niên này vào tuyệt lộ, cuối cùng đẩy bản thân vào theo, lão cảm thấy là cùng đường mặt lộ, bi thương không chút hy vọng, tự mình nhảy xuống vực sâu. Không, ta không muốn chết. Lão giống lớn, sắc mặt trắng bệch, méo mó, thân thể ra sức giãy giụa thế nhưng khó mà tránh thoát được, không có bất kỳ biện pháp nào. Chí tôn cốt nổ tung, năng lượng vô tận bao phủ cứ như là một vùng biển mênh mông ập tới, đập mạnh Hoàng Vũ xuống mặt đất khiến thân thể lão chia 5 xẻ 7, hơi thở sinh mệnh bị xóa bỏ. Hoàng Vũ kêu thảm, vẻ hoảng sợ, vẻ sợ hãi, gắng sức đưa tay chụp vào hư không hy vọng thời gian có thể chảy ngược, xoay chuyển cục diện đầy đáng sợ này. Bụp, một mảnh vỡ của chí tôn cốt bay tới, xuyên thủng mi tâm của lão, khiến cả đầu lâu nổ tung hóa thành mảnh vỡ, sau đó là bốc cháy. Ta vậy mà lại chết đi, tiên điện ban tặng cho ta rất nhiều pháp khí, cùng với rất nhiều thủ đoạn, tất cả đều không có chút công dụng nào. Nguyên thần của lão ra sức giãy giụa trong xương sọ đã vỡ nát kia. 7 thần hạ giới, toàn bộ chết hết, thật sự đáng tiếc mà. Lão gầm nhẹ, sau đó một mảnh đồng dì từ trong nguyên thần lao ra, lạnh giọng nói, dùng khối đồng dì sét bóc từ tiên điện bằng đồng để luyện chế thành tinh hoa nguyền rủa, tỏa ra cho ta. Lão vô cùng oán độc, tuy rằng chỉ còn dư lại chút thần thức, thế nhưng vẫn thi triển đại thuật sát sinh này, bởi vì lão sợ Thạch Hạo sẽ may mắn sống sót. Bụp, cuối cùng, mấy mảnh vỡ của chí tôn cốt lao tới, đánh cho Hoàng Vũ thành cho bụi, thân thể và nguyên thần nổ tung hóa thành cho tàn, không còn sót lại chút gì. Thạch Hạo tự hủy chí tôn cốt, tình huống tự nhiên vô cùng gay gâu, thân thể của nó bị nổ thành mấy khúc, từ ngực trở lên là một khúc, bộ ngực biến mất, bên dưới là một khúc nữa. Sau đó, dưới gợn sóng đầy đáng sợ kia, trong ánh sáng hủy diệt thì nó chia 5 xẻ 7, các vị trí toàn thân đều tan rã, xương cốt đứt rời, huyết nhục rơi ra, vô cùng đau đớn thiêu đốt thân thể. Nó chẳng hề dễ chịu hơn Hoàng Vũ, đây là quá trình tự xé rách bản thân, tự hủy diệt bản thân mình, cơ thể tan rã toàn bộ. Trong hư không, từng mảnh cốt nổ tung, máu thịt be bét, tình cảnh vô cùng thê thảm, Thạch Hạo gần như vĩnh viễn biến mất trên đời này. Ngay cả hộc sọ cũng bắt đầu rạn nứt, mi tâm chảy dài máu tươi, nguyên thần lờ mờ gần như tan biến. Vị trí này một khi bị hủy diệt thì dù có vô thượng chí tôn giáng lâm, cũng không có thể thi pháp cứu sống một người đã mất đi đầu lâu, mất đi tất cả dấu ấn, chẳng khác này hoàn toàn bị xóa bỏ khỏi nhân gian. Hiển nhiên, Thạch Hạo đã dần đi tới con đường diệt vong. Trong giây lát cuối cùng này, Thạch Hạo nhắm lại hai mắt, có rất nhiều chuyện hiện ra trong lòng, từng hình ảnh dường như cứ như ngày hôm qua, cảm động, bi thương, bất lực, vui sướng, rất nhiều, khiến nó vô cùng không muốn. Lúc còn nhỏ bị móc đi chí tôn cốt, máu tươi đầm đìa, thân thể nho nhỏ cuộn mình trên cái giường lạnh lẽo, khổ sở van xin đại nương, hỏi rằng là vì sao. Sau đó không lâu, nó tới Thạch thôn, ngây thơ hồn nhiên không chút tàn niệm, từ từ trở nên mạnh mẽ rồi rời khỏi đại hoang, bắt đầu con đường của chính mình. Bách Đoạn Sơn, ổ côn bằng ở Bắc Hải, đại chiến Hoàng Đô, song Thạch tranh hùng, nó từng bước tiến tới, sau đó là quật khởi. Cái tên Tiểu Thạch, uy chấn thiên hạ, tới nay không ai không biết, không ai không hiểu. Thuở nhỏ mất đi ba mẹ, nó tự dựa vào bản thân mình, từng bước một đi tới ngày hôm nay, tiêu diệt 7 thần, đáng tiếc, chung quy lại là kết thúc rồi. Mi tâm của Thạch Hạo nứt ra từng miếng như muốn rớt xuống, muốn bay về bốn phía. Tâm thần của nó hoảng hốt nhìn thế giới này, nó không hề muốn, nói, ta từ trong Thạch thôn rời đi, gặp ba mẹ cũng chưa lâu, rất muốn đi xem họ giờ như thế nào. Chỉ là, nó biết, nó không có năng lực này, nó phải biến mất trên thế gian này. Thời gian tựa như đóng băng, Tiểu Thạch đang đợi, nhìn mình với con đường tử vong kia, rơi vào trong ánh sáng hắc ám vĩnh viễn ấy, mắt mang theo lệ nóng, với vẻ thê lương. Bởi vì, trong giây phút cuối cùng này nó đã không còn nhìn thấy ai nữa. Y như quá khứ, lại như khi còn nhỏ, một mình nó nằm trên chiếc giường nhỏ lạnh lẽo kia, bộ ngực chảy máu, không người thân bảo vệ, chỉ có lạnh lẽo thê lương, lẻ loi một mình chờ đón cái chết. Một mình nó tàn lụi, buồn bã ủ rũ, vẫn bất lực như xưa, nó cảm thấy lạnh lẽo cùng mê man, cộng thêm sầu não vô cùng.
Vì sao còn chưa chết? Thạch Hạo khẽ nói, nó đang nhìn mình tử vong, nhìn mình rời khỏi thế giới này, chìm vào trong trầm miên vĩnh viễn kia. Chỉ là không biết vì sao, thời gian tựa như dừng lại, vô cùng dài, xương sọ của nó sau khi rạn nứt thì cũng không có nổ tung về bốn phương, thần trí vẫn tỉnh táo như trước. Đây là cái gì? Nó nhìn thấy một vệt sáng màu xanh biếc, từng làn mây xanh tràn lên, cứ như là gợn sóng khuếch tán lên trên đầu của nó, ngăn cản sự chuyển biến xấu của vết thương, tu bổ những vết nứt của xương sọ, khiến thời gian tựa như là hình ảnh bị ngắt quãng. Khói mù mờ ảo chuyển động bao lấy đầu của nó. Cuối cùng, bốn phương tám hướng, những mảnh xương bị nổ tung bay ra ngoài kia, những máu thịt, còn có nửa thân thể đã đứt rời kia, tất cả như bị một luồng sức mạnh thần bí nào đó kéo tới. Một cành cây màu xanh biếc mang theo từng chồi non lấp lánh, tỏa ra ánh sáng nhu hòa, chính là nó đã kéo toàn bộ huyết nhục và xương vỡ tới đây, có chiều hướng gây dựng lại thân thể. Liễu Thần, Thạch Hạo hô lớn, thời khắc cuối cùng, nó cảm thấy cô đơn, nản lòng, cho rằng một mình rời đi, không ai hay biết, nhưng không ngờ lại cảm nhận được hơi thở quen thuộc. Bước ngoặt cuối cùng, nhìn thấy cành cây này khiến nó vừa mừng rỡ lại vừa cảm động, nỗi lòng lập tức tốt hơn rất nhiều. Đây không phải là Liễu Thần thật sự, chính là cành non mà nó lưu lại thôi. Năm đó, lúc Thạch Hạo tới ổ côn bằng ở Bắc Hải, Liễu Thần từng đưa cho nó một đoạn cây, nói nó hãy giữ cẩn thận, nếu như gặp nguy hiểm thì có thể gọi nó tới, chỉ là vẫn chưa hề dùng tới. Rồi Liễu Thần rời đi, bước vào cánh cửa nguyên thủy, chinh chiến ở thế giới không rõ, cành cây này đã mất đi tác dụng, không còn cách nào gọi nó được nữa. Đồng thời, theo thời gian trôi đi, cành cây này càng ngày càng tối sạm, thậm chí gần như khô quắc, bởi vì Liễu Thần đã rời khỏi thế giới này, chặt đứt toàn bộ liên hệ. Thạch Hạo vẫn luôn mang thứ này bên người, hôm nay tế sống bản thân, lại cho nổ tung chí tôn cốt, thập tử vô sinh, không nghĩ tới, bước ngoặt cuối cùng, cành cây này lại thức tỉnh tỏa ra ánh sáng xanh biếc lấp lánh, kéo huyết nhục và các mảnh xương cốt trở về lại. Cành liễu phát sáng, từng chồi non đã khô héo kia lần nữa tỏa ra sức sống, nó rớt xuống, mang theo từng gợn sóng tiến vào trong thân thể đã chia năm xẻ bảy kia của Thạch Hạo, khiến cho thân thể đã bị phá nát ấy hợp lại với nhau. Chết đi sống lại, kỳ thật là một cách nói phóng đại, bởi vì thần dược cũng chưa chắc làm được. Hiện nay, toàn bộ chồi non trên cành cây chóc ra, khiến toàn bộ thân thể gom lại một chỗ với nhau, đang tiến hành phục hồi lại như cũ, khiến nó khôi phục lại sức sống. Nó cứ như là một món đồ sứ bị rơi xuống mặt đất sau đó là vỡ nát, rồi lại bị người khác nhặt từng miếng ghép lại với nhau để phục hồi nguyên trạng, chỉ là toàn thân đâu đâu cũng là vết rách, dày đặc. Đây chỉ là thân thể gắn vào tạm thời, lúc nào cũng có thể tan rã lần nữa, nổ tung trong thiên địa. Thạch Hạo với sắc mặt tái nhợt, mở miệng mang theo tơ máu nằm trên vùng núi kia, nó rất khó tưởng tượng ra được thân thể mình lại có thể ghép lại với nhau rồi xuất hiện ở trong núi rừng này. Chỉ là, có chút huyết nhục, có chút xương nát đã biến mất, trên người nó có không ít vết thương kinh khủng, bị thương quá nghiêm trọng. Từng chồi non lần lượt biến mất để chữa trị thương thế cho nó, khiến cho các vết rách khép lại, tu bổ lại những lỗ lớn đẫm máu kia. Chí tôn cốt cũng được kéo về, chỉ là đã biến mất 1/3, trong cơn bão táp năng lượng kia đã bị thiêu đốt một chút, giờ đã không trọn vẹn nữa. Đồng thời, khối chí tôn cốt được giữ lại này, cũng là do rất nhiều mảnh xương nhỏ ghép lại với nhau, tạo thành tàn cốt. Răng rắc, đột nhiên, thân thể được ghép lại kia chợt có một vài khối xương lại nứt ra, lần nữa đứt rời, mà thân thể của nó cũng như vậy, suýt chút nữa đã chia năm xẻ bảy trong vùng núi này. Thạch Hạo quan sát trong thân thể mình, nhìn thấy bên trên khối cốt, trong huyết nhục có một loại phù văn kỳ dị đang tức giận xung đột với cành liễu, đây là một loại quy tắc phá hoại thân thể của nó. Đáng sợ nhất chính là, lực phá hoại của quy tắc này vô cùng mạnh mẽ, so với sức khôi phục của cành non kia thì mạnh mẽ hơn một chút, có thể của nó không được dính chặt nữa, gần như bị phá nát. Quy tắc của tiên điện, hòa vào trong thân thể của ta. Thạch Hạo quan sát cẩn thận trong cơ thể mình, nhìn rõ tình hình thì con mắt trở nên âm u, khẽ than một tiếng, trời muốn nó chết sao. Liễu Thần rời đi, cành liễu lưu lại cũng đã khô héo, tuy rằng tỏa ra sức sống thế nhưng cũng chỉ có chút năng lượng sinh mệnh, cũng không có bao hàm pháp tắc mạnh mẽ ở trong. Mà quy tắc của tiên điện đã ngưng kết thành một thể với huyết nhục của nó, đang ra sức phá hoại toàn bộ, muốn giết chết nó hoàn toàn. Chung lại vẫn khó thoát khỏi cái chết, cho ta một tia hy vọng, để ta lưu lại tàn thân chỉ là để thỏa mãn tâm nguyện của ta, để ta gặp lại người muốn gặp thôi sao. Nó thì thào. Thạch Hạo hít sâu một hơi, nó biết, mình không thể sống lâu được nữa, bây giờ có thời gian ngắn ngủi để trở lại với thế gian, cần phải dành thời gian, nếu không sẽ lãng phí mất. Đến đây là hết tập 117 của bộ Thế giới hoàn mỹ, hãy đăng ký kênh để nhận thông báo sớm nhất cho tập tiếp theo nhé.